Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series Đức Phật đã thực sự dạy điều gì? Tập 3, Đức Phật là ai và Ngài không phải là ai? Trong tập trước, chúng ta đã cùng nhau đi qua một câu hỏi nền tảng. Làm sao lời dạy của Đức Phật được nói ra cách đây hơn 2.000 năm vẫn có thể được lưu giữ, truyền lại và tiếp cận đến chúng ta ngày hôm nay? Chúng ta đã thấy rằng đó không phải là những mảnh rối rạc được truyền miệng một cách tùy tiện, mà là kết quả của một quá trình ghi nhớ, đối chiếu và truyền thừa rất cẩn trọng. Nhưng khi đã hiểu rằng những lời dạy ấy có một nền tảng vững chắc, thì một câu hỏi khác lập tức xuất hiện. Ai là người đã nói ra những lời dạy đó? Và quan trọng hơn, chúng ta đang hiểu Đức Phật đúng với vai trò thật sự của Ngài, hay đang vô tình gán cho Ngài những hình ảnh không thuộc về lời dạy gốc? Đó chính là nội dung của tập hôm nay. Khi nhắc đến Đức Phật, rất nhiều hình ảnh xuất hiện trong tâm trí con người. Có người nghĩ đến một vị thần linh linh thiêng. Có người nghĩ đến một bậc cứu thế ban phước. Có người lại cho rằng Đức Phật chỉ là một triết gia cổ đại với những suy tư sâu sắc về cuộc đời. Nhưng nếu muốn hiểu đúng lời dạy của Đức Phật, có một việc bắt buộc phải làm trước tiên. Làm rõ Ngài là ai và đồng thời Ngài không phải là ai. Bởi vì chỉ cần hiểu sai vị trí của Đức Phật, toàn bộ con đường học và hành theo lời dạy của Ngài sẽ lập tức bị lệch hướng. Trước hết, cần nói rõ một điều rất căn bản. Từ Phật không phải là tên riêng. Đó là một danh xưng, một danh hiệu. Phật có nghĩa là người đã tỉnh thức, người đã giác ngộ, người đã hiểu rõ một cách trọn vẹn bản chất của thực tại. Nói cách khác, Đức Phật không được gọi là Phật vì Ngài sinh ra đã đặc biệt, mà vì Ngài đã tự mình chứng ngộ. Điều này mang một ý nghĩa rất quan trọng. Đức Phật không phải là một đấng sáng tạo vũ trụ. Ngài không phải là người ban phước hay giáng họa cho con người. Ngài cũng không phải là một vị cứu tinh làm thầy công việc giải thoát cho bất kỳ ai. Vai trò của Đức Phật là vai trò của một bậc thầy. Thấy rõ bản chất của khổ đau, thấy rõ nguyên nhân của khổ đau, thấy rõ khả năng chấm dứt khổ đau và thấy rõ con đường dẫn đến sự chấm dứt ấy. Sau đó, Ngài chỉ lại con đường đó cho người khác. Đức Phật không nói, hãy tin ta, rồi ngươi sẽ được cứu. Ngài nói, hãy nhìn, hãy thấy, hãy tự mình biết rõ. Trong các bài giảng, Đức Phật thường được mô tả như người đã làm sáng tỏ con đường. Con đường ấy vốn đã tồn tại trong thực tại, nhưng bị che khuất bởi vô minh, bởi nhận thức sai lầm của con người. Công việc của Đức Phật không phải là tạo ra chân lý, mà là khai mở chân lý. Có một hình ảnh rất sâu sắc thường được dùng để nói về vai trò này. Đức Phật giống như người cầm đèn trong bóng tối. Ngọn đèn không tạo ra cảnh vật, nhưng nhờ ánh sáng của nó, người có mặt mới thấy được mọi thứ đúng như chúng đang là. Điều này cho thấy một điểm then chốt trong lời dạy của Đức Phật. Ngài không yêu cầu con người phải phụ thuộc vào Ngài. Ngài trao cho con người một phương pháp để tự mình thấy biết. Chính vì vậy, Đức Phật không bao giờ tự nhận mình là một vị cứu thế. Ngài nhiều lần nhấn mạnh rằng mỗi người phải tự mình bước đi trên con đường ấy. Đức Phật chỉ là người chỉ đường, không phải người đi thấy. Nếu hiểu Đức Phật như một đấng bạn ơn, người học sẽ có xu hướng cầu xin. Nếu hiểu Đức Phật như một triết gia thuần túy, người học sẽ chỉ dừng lại ở suy nghĩ và khái niệm. Nhưng nếu hiểu Đức Phật đúng với vị trí của Ngài, ta sẽ thấy Ngài là người chỉ ra một con đường thực hành, gần trực tiếp với đời sống con người. Một điểm nữa rất quan trọng trong bài giảng của Đức Phật là Ngài không tự đặt mình lên cao hơn con người theo nghĩa siêu nhiên. Ngài từng là một con người, đã trải qua sinh, già, bệnh, chết, đã đối diện với khổ đau, hoang mang và bế tắc giống như bất kỳ ai khác. Chính từ trải nghiệm đó, Ngài mới đặt ra câu hỏi cốt lõi. Liệu có một con đường nào giúp con người thoát khỏi khổ đau một cách triệt để hay không? Và khi Ngài tìm ra con đường ấy, Ngài không giữ nó cho riêng mình. Nhưng cũng cần nói rõ, Đức Phật không dạy tất cả mọi thứ. Ngài không trả lời mọi câu hỏi. Ngài chỉ dạy những điều cần thiết cho sự giải thoát.
Những vấn đề không giúp con người bớt khổ hơn, không giúp tâm thức sáng suốt hơn, không giúp đời sống tự do hơn, dù có hấp dẫn đến đâu, đều không phải là trọng tâm trong lời dạy của Ngài. Điều này cho thấy Đức Phật là một người cực kỳ thực tế. Ngài không quan tâm đến việc xây dựng một hệ thống tín điều đồ sộ. Ngài chỉ quan tâm đến một việc duy nhất, làm sao để con người hiểu đúng thực tại và chấm dứt khổ đau. Vì vậy, hiểu đúng Đức Phật không phải để tôn thờ Ngài, mà để hiểu con đường mà Ngài đã chỉ ra. Không phải để phụ thuộc, mà để tự đứng vững. Không phải để tin, mà để thấy. Trong tập tiếp theo, chúng ta sẽ đi thẳng vào trong tâm đó để tìm hiểu. Chánh pháp mà Đức Phật dạy thực sự là gì? Và vì sao nó có thể làm thay đổi tận gốc cách con người nhìn về cuộc đời, về khổ đau và về chính mình. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.